Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Thịt bò thường có chế biến tại vì nếu mà mình làm không đúng sẽ dễ bị khô xác, mất đi cái vị ngọt và độ mềm tự nhiên. Thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bò lúc lắc với cách chế biến bò rất là đơn giản nhưng mà giữ được cái độ mềm ẩm và thiệt là thơm cho thịt bò. Và món này mình sẽ ăn kèm với lại khoai tây chiên giòn rụm luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bò lúc lắc này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi sơ chế khoai tây trước. Ở đây Diễm có 3 củ khoai tây, mình thích ăn nhiều thì mình làm nhiều ha. Khoai tây mình nên lựa cái loại khoai tây mà mình hấp chín mình ăn có dạng bột thì chiên nó sẽ giòn hơn là khoai tây dẻo nha. Mình gọt vỏ cho thiệt là sạch, sau đó mình sẽ mang đi mình rửa lại ha. Trong lúc gọt thì mình nên ngâm nước như vậy, tránh cho khoai tây nó bị đen. Sau khi rửa xong rồi thì mình sẽ cắt khoai tây nhỏ. Diễm thấy mình nên cắt đôi cái củ khoai tây theo chiều dọc như vậy nè. Tiếp theo mình sẽ cắt ra làm đôi nữa. Như vậy thì mình chia từng cái miếng khoai tây nó đều khi mà mình chiên nó cũng đều hơn. Rồi cái miếng này mình cắt đôi nè. Đó, mình chia làm 4 như vậy thì nó rất là đều. Cắt khoai tây thì mình cũng chuẩn bị một cái thau nước để khoai tây vừa cắt xong mình cũng ngâm vào, tránh cho khoai tây nó bị đen không được đẹp. Bây giờ Diễm rửa khoai tây lại một lần nữa ha. Mình sẽ lấy một cái nồi nè, rồi bây giờ mình cho khoai tây mình đã rửa sạch vào trong nồi. Và mình sẽ cho nước vào đây, làm sao cho nước nó ngập khoai tây là được. Cái này là nước lạnh nha. Rồi mình bắt cái nồi khoai tây này lên bếp, mình nấu cho nó sôi. Mục đích là để mình chần sơ cái khoai tây khi mà mình chiên cái vỏ nó sẽ giòn mà bên trong nó không bị quá khô. Mình để cái lửa lớn nha. Trong thời gian này mình đi chuẩn bị một cái thau nước đá lạnh. Diễm xả nước lạnh trong vò ra rồi Diễm cho thêm nước đá nữa đó. Để tí xíu khoai vừa chần xong thì mình sẽ vớt ra. Khi mà mình thấy bắt đầu nó sôi sữa bọt như vậy thì mình đảo sơ cho những cái khoai tây ở trên nó được đều hơn. Rồi mình đợi cho nước nó sôi lên, sôi sùng sục lên là mình nhắc khỏi bếp liền. Rồi mình vớt cái khoai tây vừa chần này nè, mình cho vào thau nước đá đó mình đã để sẵn. Như vậy giúp khoai tây nó săn lại và nó lạnh, khi chiên nó sẽ giòn. Mình sẽ ngâm cái khoai tây này trong khoảng thời gian là 30 phút. Hoặc là khi mình kiểm tra đó, mình thấy khoai tây nó không còn nóng nữa là được nha. Những cái bước này rất là cơ bản mà mình nên làm theo. Tại vì Diễm thấy nếu mà mình bỏ qua mình chiên khoai tây nó không có được giòn. Sau 30 phút thì mình đổ nước ra và mình để cho khoai tây nó ráo nước nha. Để Diễm quay gần cái miếng khoai tây cho mình coi, mình lưu ý là mình chỉ chần sơ thôi chứ mình đừng có nấu cho nó chín mềm ha. Nếu mà mình thấy nước nó còn đọng nhiều, mình có thể lấy giấy nhà bếp đó, mình thấm sơ. Để bây giờ mình sẽ cho nó vào trong một cái nồi và bắt đầu mình chiên. Mình lấy một cái nồi to to chút nha. Cho khoai tây vào, sau đó Diễm sẽ cho dầu ăn vào luôn. Dầu ăn thì mình nên sử dụng dầu mà nó chịu được cái nhiệt độ chiên cao đó. Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Mình cho dầu ngập cái khoai tây ha. Hoặc là ít nhất là cũng phải giống như là xăm xắp cái mặt khoai tây. Chứ mà nếu ít quá thì chiên khoai tây nó không có giòn. Rồi bây giờ mình mới bắt cái nồi khoai tây này lên bếp và mình bật cái lửa lớn. Mình dùng đũa đó, mình đảo sơ nha. Để cho những cái phần mà khoai tây nó ở dưới nó không có bị cháy. Rồi mình đợi cho dầu nó sôi lên. Thời gian này thì Diễm thấy cũng rất là nhanh. Đó, khi mà mình thấy sôi lên như vậy nè thì mình đảo sơ thêm một lần nữa. Lúc này mình nhìn mình thấy như dầu nó sôi, mình nghĩ là dầu rất là nóng. Nhưng mà thật ra Diễm có đo thử cái nhiệt độ dầu lúc này thì nó khoảng 120 độ C à. Vì vậy Diễm không có chia sẻ chính xác nhiệt độ sôi của dầu được mà mình canh theo lửa nha. Mình hạ bếp xuống, mình để cái lửa trung bình, Diễm để số 7 và mình cứ giữ cái lửa trung bình này, mình chiên cái khoai tây trong khoảng thời gian từ 10 cho tới 12 phút. Lưu ý là lúc này mình không đảo khoai tây nha, tại bắt đầu khoai tây nó chín thì nó sẽ mềm đó. Mình đảo lúc này sẽ làm cho khoai tây nó bị nát. Ít nhất là sau 10 phút thì mình mới dùng đũa nhẹ đó, mình đẩy ở bên dưới cái đế nồi lên. Thì mình thấy khoai tây lúc này nó đã chắc cứng và nó có một cái lớp giống như nó hơi giòn bên ngoài nhưng mà nó chưa có được vàng.
Đó, nhìn kỹ mình thấy như vậy. Thì bây giờ mình sẽ vớt hết cái phần khoai tây này ra và mình để cho nó nguội. Rồi chừng nào ăn á, mình sẽ chiên. Như vậy thì giúp cho khoai tây nó giòn rất là lâu. Hoặc là mình cũng có thể để vào trong tủ đông đá và mình bảo quản, khi nào muốn ăn á, thì mình lấy ra mình chiên. Đó, Diễm vớt ra và Diễm để cho ráo. Nếu mà có thời gian nhiều thì nên cất tủ đông đá, thì Diễm thấy mình chiên nó sẽ càng giòn hơn nữa. Còn nếu mà không có thời gian muốn ăn liền thì mình chỉ cần để cho nó nguội là được ha. Để ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị phần thịt. Ở đây Diễm có thịt bò là thịt bò phi lê. Nếu mà hình như tiếng Việt gọi là thăn chuột á, thịt thăn chuột thì nó rất là mềm. Tiếng Na Uy á, thì mình gọi là indefile. Na Uy thì mình mua thường một cục nó to như vậy nè. Và để dễ dàng á, thì thường nhà Diễm mua đông đá, rồi Diễm để cho tan đá trong tủ lạnh á, rồi mình lấy ra mình làm rất là ngon, như là thịt tươi gì đó. Và cái thịt này á, nó có miếng gân ở trên thì mình sẽ lạng bỏ miếng gân đi nha, để không nó sẽ bị dai. Mình dùng cái dao bén và mỏng đó, mình lạng sát lên trên như vậy. Đó, mình nghiêng cái dao tí xíu cho nó sát vào trong cái miếng gân á, rồi mình đẩy cái dao đi là mình sẽ lấy cái miếng gân này ra được. Rồi bây giờ mình sẽ chia thịt. Diễm có lưu ý là bò lúc lắc á, thì thường cái miếng thịt đó mình cắt giống như là miếng hình vuông vậy đó. Thì tùy mình thích ăn cái miếng thịt nó chín kỹ hay là nó chín tái. Nếu mà mình thích ăn nó chín tái thì mình cắt cho nó to tí xíu, nó khoảng cỡ một lóng tay cái chiều dài và chiều ngang đó. Còn nếu mà mình không thích ăn tái thì mình cắt nó nhỏ hơn. Nhưng mà Diễm thấy á, thường bò lúc lắc á, với lại thịt bò mình nên ăn nó vừa tái thôi, thì nó sẽ giữ được cái độ ngọt và độ mềm của thịt. Để cân đo gia vị cho nó dễ dàng thì mình nên cân nha. Diễm cân ra đây là 300g thịt bò phi lê, mình đã cắt ra thành từng miếng. Diễm nêm vào đây 5g đường, 4g bột nêm gà, cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 15g dầu hào. Nêm thịt bò thì mình không có nêm muối ha. Và để cho thịt bò nó giữ được cái độ ẩm và nó mềm á, thì Diễm cho thêm 3g tinh bột bắp. Cái này là tùy mình nha. Với cái cách làm này á, thì Diễm thấy mình không cần cho tinh bột bắp cũng được luôn. Nhưng mà nếu mà mình xào thì mình cần cho. Rồi Diễm lấy một cái tép tỏi đó, mình nghiền ra cho nó nhuyễn. Nếu không có cái đồ nghiền thì mình cứ bằm thôi. Rồi bây giờ mình trộn thịt cho nó thấm gia vị đều. Diễm thấy mình nên đeo bao tay á, thì mình bóp á, nó được đều hơn. Sau khi thịt đều hết rồi thì mình để cho thịt nó nghỉ 15 phút là mình có thể mang mình đi làm đồ ăn được, không cần để lâu. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái phần rau củ. Mình sử dụng ớt chuông ha, Diễm có ớt chuông đỏ và ớt chuông xanh. Mình có ớt chuông vàng á, thì màu sắc nhiều nó lại càng hấp dẫn hơn. Và một cái củ hành tây. Ớt chuông á, mình rửa sạch, sau đó mình sẽ bỏ cái phần hạt ở trong. Rồi mình cắt ra thành từng miếng ha. Nó bằng cái miếng thịt bò là được. Với 300g thịt á, thì mình cần 100g ớt chuông ha. Diễm sử dụng ớt đỏ với ớt xanh thì mỗi loại 50g. Củ hành á, thì mình cũng cắt làm sao cho nó bằng với lại cái miếng ớt chuông là được. Mình cần 50g củ hành. Món bò lúc lắc này á, thì mình ăn nóng mới ngon. Vì vậy khi nào ăn á, thì mình mới bắt đầu mình chiên khoai tây và mình đi chiên bò. Dầu để chiên khoai tây á, thì nhiệt độ nó dao động từ 165 cho tới 180 độ C thì Diễm thấy ngon nhất. Mình cho hết cái phần khoai tây hồi nãy mình đã chiên lần thứ nhất đó vào luôn. Rồi bây giờ mình cứ chiên cho khoai tây nó vàng thôi. Nếu mà mình cất khoai tây vào trong tủ đông đá đó thì mình không cần rã đông cũng được luôn. Mình cho thẳng khoai tây đông đá vào mình chiên. Hoặc là nếu mà ngại dầu mỡ á, thì mình có thể sử dụng nồi chiên không dầu mình chiên cũng được. Thời gian để cho khoai tây nó vàng giòn á, thì khoảng từ 3 cho tới 5 phút. Nếu mà mình thích nó giòn thiệt là lâu á, thì mình chiên cho nó vàng thiệt vàng. Nhưng như vậy thì bên trong nó dễ bị khô. Cái này là tùy mình thích nha. Đó, Diễm thấy như vậy rất là ngon nè. Bên ngoài nó vừa vàng mà bên trong nó vẫn còn cái độ ẩm đó, độ bùi của khoai tây. Khoai tây chiên xong á, thì mình sẽ cho liền vào đây muối ha, muối thiệt là nhuyễn luôn. Với 3 củ khoai tây á, thì Diễm thấy mình cho 1/4 muỗng cà phê muối. Rồi mình xóc đều lên. Mình nên cho lúc khoai tây nó còn nóng thì muối nó sẽ thấm. Nên có chút xíu muối thì khoai tây chiên nó mới ngon. Chảo dầu còn nóng trên bếp đó, mình cho liền thịt bò vào
Và Diễm lưu ý là mình cho liền và mình đảo thiệt là nhanh tay, khoảng chừng 15 giây là mình nhắc khỏi bếp liền nha. Đừng có làm lâu thì thịt bò nó chín kỹ quá lại không ngon. Cái này là Diễm giữ nguyên cái thời gian Diễm để bò ở trên bếp luôn đó. Rồi mình sẽ đổ dầu ra liền một cái thau mình chuẩn bị sẵn. Mình thấy cái nước dầu này rất là trong chứ nó không có đục đâu. Và mình có thể sử dụng lại để mình chiên khoai tây, không có cần bỏ đi. Đó, mình thấy thịt bò ha, nó chín tái như vậy và nó vàng ra rất là thơm luôn. Nhanh tay mình sẽ bắt trở lại cái nồi bò này lên bếp và mình sẽ cho vào một tép tỏi mình đã băm nhuyễn ha. Rồi 100g ớt chuông mình cho vào luôn. Mình để cái lửa lớn nha. Lúc này bếp Diễm để cái số lớn nhất luôn á. Mình đảo thiệt là nhanh, khoảng chừng 10 giây à. Rồi mình sẽ cho 50g củ hành mình đã cắt sẵn vào. Rồi mình đảo thêm 20 giây nữa là mình nhắc khỏi bếp. Mình đừng có làm lâu ha, sẽ làm cho bò nó ra nước, đồng thời thịt bò nó sẽ bị cứng không còn ngon nữa. Còn nếu mà mình thích mà ăn thiệt là ngon giống như ngoài nhà hàng luôn á, là mình không có xào rau củ chung như vậy mà mình xào riêng. Nhưng mà tại vì ở nhà đó thì mình xào một lúc vậy cho nó tiện. Diễm làm theo cách này á, thì Victor nhà Diễm ăn nó nói trời, thịt bò ngon hơn là thịt bò Wagyu luôn á mẹ. Tại vì nó mềm và nó tan trong miệng. Khi ăn á, thì mình sẽ trang trí thêm ngò và mình rắc tiêu lên. Rồi mình dọn chung khoai tây chiên nè. Tương cà chua ha, nếu thích cay thì mình dùng tương ớt. Đây là dĩa bò lúc lắc mà cái miếng thịt bò đó Diễm cắt nhỏ thôi, không có quá to. Thì lúc này mình ăn mình sẽ thấy thịt bò nó chín nhưng mà nó vẫn có độ mềm, không hề bị khô cứng nha. Còn nếu mà mình cắt cái miếng thịt bò nó to như hồi nãy Diễm quay video lúc mà Diễm cắt thịt á, đó là cái này. Để Diễm cắt cái miếng thịt bò ở bên trong cho mình xem. Thịt bên trong nó còn hồng hồng và rất là mềm. Ăn cái kiểu này là nó tan trong miệng luôn á, ngon lắm. Về khoai tây chiên á, thì mình chiên theo kiểu này. Bên ngoài nó giòn và bên trong nó vẫn còn bùi, rất là ngon. Cái này là Diễm chiên được 20 phút rồi đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món bò lúc lắc thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.